Còn đây là quả dưa thứ hai. Dưa thứ hai đây, mình cho mọi người xem này. Dưa thứ hai này, to này. Đó. Wow, to đẹp không? Wow, đẹp luôn đó, đẹp dữ thần này, to đẹp dã man luôn đúng không? Bọc lên, tránh rồi muỗi, tránh ong chích. Đó.